là quyển sách chị muốn giới thiệu với các em nè. Và bên trong chúng ta có một con nàng búp bê cùng với một cái giường và một tủ quần áo rất là nhiều đồ luôn. Và trang tiếp theo chính là một cây thông Noel đang được cần đợi chúng ta trang trí nè. Và bây giờ thì chị sẽ bắt đầu chơi nhé. Chị sẽ lựa cho búp bê một bộ đồ thật là đẹp để đi mua đồ trang trí cây thông nha. Được rất là nhiều đồ để trang trí cây thông rồi nè. Chúng ta có các loại dây tua rua nè và nguyên một hộp đồ nữa nè. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng vào trong nhà bắt đầu trang trí nhé. Chị sẽ gắn những cái loại dây tua rua này lên trước nha. Thì có quả trâu nè, vòng nguyệt quế nè, các loại tóc để treo nè, cây kẹo nè và cả một cây thông nho nhỏ, ngôi sao và cả người tuyết nữa nè. Và bây giờ thì chị sẽ bắt đầu gắn lên nhé. Và chị hẹn gặp lại các em ở video